Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thiết bị M5S sẽ làm video giới thiệu cho mọi người một dòng sản phẩm máy hàn miệng túi. Đó là các loại máy hàn miệng túi được giặt bằng tay có nhãn hiệu Stronger. Với nhãn hiệu Stronger này thì đã được M5S đăng ký bản quyền và bảo hộ thương hiệu tại Việt Nam. Như mọi người đã biết, ngày nay khoa học công nghệ phát triển, kèm theo đó là kéo theo đời sống của người dân phát triển, cho nên nhu cầu về máy móc đóng gói các hàng hóa dược phẩm, thực phẩm ngày càng nhiều. Và sau đây chúng tôi sẽ giới thiệu cho mọi người các loại máy hàn miệng túi được giặt bằng tay, cực kỳ thông dụng và rất dễ dàng sử dụng. M5S chúng tôi thì có 3 mã, đó là FS200, FS300 và FS400. Như mọi người thể thấy ở đây thì máy được thiết kế khá là nhỏ gọn và rất là dễ dàng di chuyển. Và trong các mã FS200, FS300, FS400 thì được chia ra làm hai loại, đó là vỏ nhôm và đây là vỏ thép. Vỏ nhôm thì được đúc bằng nhôm nguyên khối và vỏ thép thì cũng được đúc bằng thép nguyên khối. Và cách nhận biết của hai loại máy này là vỏ nhôm thì có cầu chì bên thân máy, còn vỏ thép thì không có cầu chì bên thân máy. Về ưu điểm của nó thì máy vỏ nhôm có vỏ dày hơn, chất liệu bằng nhôm thì không bị rỉ sét, có cục biên thế lớn hơn và bề dày đường hàn của máy vỏ nhôm là 5mm, còn bề dày đường hàn của máy vỏ thép chỉ có 2mm. Về nhược điểm của nó thì máy vỏ nhôm có trọng lượng lớn hơn và cục biên thế của nó lớn hơn thì sẽ công suất lớn, dẫn đến tiêu thụ điện năng sẽ lớn hơn là máy vỏ thép. Ở video này thì chúng tôi đã giới thiệu cho mọi người về các loại máy hàn miệng túi giặt bằng tay của M5S. Cảm ơn mọi người theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.